Paris. Ngày hôm nay thì mình sẽ sang Pháp và thành phố đầu tiên của chúng mình tới sẽ là Lille, một thành phố nằm giáp với Bỉ và đây cũng là một trong những thành phố lớn của Pháp. Chỉ cần mất khoảng 35 phút để đi từ Bruxelles để đến Lille. Hôm nay thì mình sẽ đi cùng với một bạn hiện tại đang sinh sống và học tập tại Lille. Ok, thì đi bắt đầu thôi. Địa điểm đầu tiên mình đến sẽ là Place Charles de Gaulle, quảng trường chính của Lille. Nơi đây thì có nhiều tòa nhà đẹp được lấy cảm hứng từ vùng Flemish, chẳng hạn như trụ sở của tờ báo địa phương La Voix du Nord và đài phun nước với bức tượng nữ thần La Grande Déesse được xây dựng năm 1843. Xung quanh quảng trường thì có vô số nhà hàng, quán bar và trung tâm mua sắm để phục vụ nhu cầu ăn uống cũng như là mua sắm cho người dân và khách du lịch. Ở gần đây thì còn có khu chợ đồ cũ Old Stock Exchange, bày bán những vật phẩm từ sách cũ, máy ảnh phim, đĩa truyện tranh. Nằm ở trong tòa nhà La Vie Boss, một cái tòa nhà lịch sử tráng lệ với cái lối vào theo kiểu là giếng trời và sân trong. Tòa nhà này được xây dựng vào năm 1653. Điểm tiếp theo sẽ là nhà thờ Tre, được xây dựng từ năm 1854 nhưng mà phải đến tận năm 1999 mới chính thức hoàn thành, là một trong những nhà thờ lớn nhất ở Lille. Sau đó thì Nhi có dẫn mình vào Dona Bica vì tiện đường ngay gần nhà thờ luôn, và bọn mình có order một phần thác trứng và cappuccino với giá là tầm khoảng 1,5 euro cho hai người. Sau đó thì bọn mình có ghé một quán Nhật tên là Tao Bento ở quảng trường để ăn tối. Mình có gọi một mì ramen thập cẩm, Nhi thì gọi sushi. Nhưng mà mình cảm thấy là mì ramen ở đây khá là nhạt, chắc có lẽ là cũng không hợp khẩu vị của mình cho lắm. Hiện tại là 21 giờ nhưng mà ở đây thì mới bắt đầu là hoàng hôn. Mình sẽ đi loanh quanh trung tâm Lille để ngắm hoàng hôn xuống ở trên đường phố và ngắm các công trình kiến trúc ở dọc đường đi. Thứ hai ở Pháp, mình check out khách sạn và khởi hành Paris lúc 10 giờ 50. Mình đi tầm 1 tiếng rưỡi để đến nơi và mình đã book tour guide của một anh người Việt để đi cùng mình hôm đó luôn. Mấy hôm trước, mình đang ở Amsterdam thì mới biết cái tin là ở Paris đang có bạo động. Nhưng mà nó cũng chỉ diễn ra vào buổi tối thôi nên là cũng không đáng ngại lắm.
Anyway thì chỗ mình đang đứng là Gare du Nord, trung tâm của khu vực báo động lửa đó. Và giờ bọn mình đang về Airbnb quận 13 để cất đồ. C'est drôle, je ne sais pourquoi. Ça me fait toujours penser à toi. Pour plein d'autres gens, c'est la magie, l'amour, les baguettes, Paris. Toujours au même endroit. Comme si Địa điểm đầu c'était tiên bọn mình ghé là nhà thờ Đức Bà Paris, được xem là một biểu tượng kiến trúc, văn hóa, mang đậm lối kiến trúc Pháp của thế kỷ 13. Nhưng mà vào năm 2019 thì ở đây đã xảy ra một vụ hỏa hoạn, thế nên là họ đã phải tạm thời đóng cửa để tu sửa cho đến tận bây giờ. Thời xưa xây dựng năm 1798, cuối thế kỷ thứ 18. Xây dựng mất là khoảng không nhầm. Nhầm nhầm sang bảo tàng khác. Cái này xây dựng vào năm 1100 mấy cơ. Nó có lịch sử khoảng gần 800 gần 900 năm rồi. Mất 100 năm để xây dựng. La tour Eiffel, la Seine, la fête. Mais moi quand j'arrive sur cette rue, je pense à toi qui ne réponds plus. Même si je ne te revois pas, tu seras toujours une partie de Bảo tàng Louvre là bảo tàng nổi tiếng nhất thế giới. pour plein Nếu như mọi người không biết thì trước đó nó từng là một pháo đài, la magie, mà mãi cho đến tận thời kỳ cách mạng Pháp baguette. thì nó mới bắt đầu được sửa thành khu bảo tàng quốc gia của cung điện. Ở đây thì trưng bày các tác phẩm như là Mona Lisa của Leonardo da Vinci và vô số các tác phẩm nổi tiếng khác. Có một mẹo cho mọi người đấy là thay vì phải xếp hàng đông và dài như thế này thì mọi người sẽ đi vào lối này nhanh hơn, nhưng mà nó chỉ áp dụng cho những ai mua vé trước khoảng tầm 2 tuần thôi. Mình không book kịp nên là phải xếp hàng đến mãi gần 1 tuần mình mới xin được visa đi Đức. Et vois les lumières, les paillettes. Thật ra thì nó chỉ là vườn hoa công cộng và lớn nhất Paris nên là nhiều người ra đây check in là chủ yếu để cả tắm nắng thôi. Ở đây thì nó sẽ không bị nắng gắt như là ở Việt Nam nên là mọi người có thể ra đây mà không sợ bị cháy da. Khải Hoàn Môn là một trong những biểu tượng lịch sử của Pháp, được xây dựng bởi vua Napoleon vào năm 1806 để vinh danh quân đội đệ nhất để chế Pháp, và nó là điểm cuối của đại lộ Champs-Élysées. Địa điểm này thì chắc mọi người cũng đoán ra rồi nhỉ. Đây là một trong những công trình vĩ đại nhất của Pháp. Và có thể bạn không biết thì 10 năm sau khi hoàn thành tháp Eiffel, cầu Long Biên cũng bắt đầu được xây dựng và hoàn thiện. Mặc dù là bây giờ cầu Long Biên cũng bắt đầu xuống cấp rồi, nhưng mà tháp Eiffel thì vẫn đứng vững không hề thay đổi. Nếu bạn đi vào buổi tối thì tháp Eiffel sẽ đẹp hơn rất là nhiều.
Lúc này thì cũng đã bắt đầu nằm đêm rồi, nên là bọn mình quyết định lên đồi Montmartre để ngắm toàn thành phố. Bọn mình đi từ tháp Eiffel đến đây bằng xe buýt thì chỉ mất khoảng 20 phút thôi. Ngắm cảnh các con phố dốc và hoàng hôn ở đây thì khá là đẹp. Và xung quanh thì cũng có các cái quán cà phê và nhà hàng là nơi mà nhiều họa sĩ nổi tiếng thường lui đến. Nếu như mọi người có lên đây thì cẩn thận nhé, bởi vì là ở đây có khá là nhiều dệt. Và đây là view nhìn từ đồi xuống thành phố Paris. Và cái địa điểm cuối cùng cách đồi 300m là bức tường I love you được viết bằng 300 ngôn ngữ khác nhau, và trong đó thì có cả tiếng Việt. Và đây chắc chắn là một cái địa điểm lý tưởng để các cặp đôi hẹn hò rồi. Ngày thứ hai thì mình chỉ ra thư viện học cũng như là cái Galerie Lafayette để mình mua bánh macaron thôi. Tại vì là tất cả những địa điểm check-in ở Paris thì mình đã đi hết từ hôm qua rồi. Đây là thư viện mình là hôm đấy. Và mình sẽ để link Study With Me của mình ở phần bình luận nhé. Mình có check cái Insta của Paris Explore thì cái Starbucks này là một trong những cửa hàng độc lạ của châu Âu. Nó chỉ khác các cửa hàng kia là nó có cái thiết kế theo kiểu là kiến trúc của Hoàng gia Pháp, như mọi người nhìn thấy đây. Đó, mình đã order một cốc chocolate for takeaway. Và địa điểm cuối cùng đó là Galerie Lafayette, là một trong những trung tâm cửa hàng bách hóa lớn nhất châu Âu. Cái này theo Wikipedia đó chứ mình cũng không rõ. Nếu bạn đi vào dịp Giáng sinh thì ở đây nó sẽ có một cái cây thông đặt ở ngay trung tâm luôn, cực kỳ đẹp. Sau đó thì mình có ghé Pierre Hermé vì được nhiều người recommend là từ đây để mua bánh macaron. Mình mua 8 cái với giá là khoảng 26,5 euro. Thank you. Cuối ngày thì mình ghé sang Rieder University để check lần cuối góc đường sống ảo tháp Eiffel. Bây giờ là 20 giờ rồi thì bạn mình có từ bên Anh mới đến Paris và bọn mình có hẹn nhau ở quận 13. Bọn mình chỉ có đi loanh quanh với cả uống trà sữa thôi, tại vì tầm đấy thì các quán ăn cũng bắt đầu đóng cửa tới lúc 21 giờ rồi, nên bọn mình khá là đói. Chắc là vlog đến đây là kết thúc rồi. Hôm đó mình bắt một chuyến xe buýt đến Lucerne, Thụy Sĩ. Mọi người hãy nhớ like và follow Insta của mình nhé. Hẹn gặp mọi người ở vlog khác nhé. Bye bye.